Anh ấy đã giả chết sau khi mang nợ hàng triệu. Sau khi anh ấy mất, chủ nợ đến khiến ba mẹ vào bệnh viện. Họ ép tôi phải thay anh ấy trả nợ. Tôi cố gắng làm việc để trả nợ. 10 năm sau, tôi cuối cùng đã trả hết nợ cờ bạc. Tôi còn mua xe và nhà để cho ba mẹ an hưởng tuổi già. Nhưng tôi lại bị chẩn đoán ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Bệnh nặng không thể chữa. Lúc này, anh trai tôi đến người đã chết đến lại trở về. Cảm ơn ba mẹ đã để tôi giả chết và trốn đi năm xưa. Giờ tôi mới có thể quay lại và thừa kế tài sản. Sau đó họ quyết định từ bỏ điều trị. Thậm chí khi chết, thi thể cũng không ai nhận. Mở mắt ra, tôi quay lại ngày mà anh trai tôi tự sát bằng cách nhảy từ lâu. Con trai của mẹ, con cứ ra đi như vậy sao? Mẹ phải sống thế nào đây? Tôi thật sự đã sống lại. Vẫn là vào thời điểm quan trọng này. Kiếp trước, tôi bị người khác đánh gãy tay ngay trong lễ tang của Chu Thành An. Và phải sống cả đời trong tình trạng tàn tật. Lúc này mẹ tôi, với vẻ mặt đầy đau buồn, ôm ngực. Bà diễn rất nhập tâm. Đến khi thấy tôi, bà mới thu lại cảm xúc, bước đến bên tôi, nhìn mấy giọt nước mắt xả tạo. Tôi chợt nhớ lần trước mẹ tôi cũng giả vờ khóc như vậy. Cái ngày tôi bị bệnh nặng và họ hàng đến dự ngày càng đông. Mẹ tôi đứng gần tôi chủ ý muốn hỏi số tiền. Mẹ tôi hỏi, tiền đã lấy lại được chưa? Số tiền quá lớn. Thủ tục cũng nhiều. Không thể vay một lần được. Cậu là người cứng đầu sao? Không lấy được thì cứ gây ầm lên. Cầm dao nằm ngay cửa ngân hàng của họ. Họ dám không cho. Nếu lúc đó cậu chịu giúp đỡ Tiểu An, anh ấy đâu có đi nhảy lầu. Cậu có tiền mà cũng không cho vay. Đã làm hại anh trai cậu. Tất cả là lỗi của cậu. Giọng của mẹ tôi cố tình vang lớn, thu hút sự chú ý của mọi người. Ánh mắt của họ đổ dồn về phía tôi. Mẹ tôi, từng lời từng chữ, sử dụng sự áp bức đạo đức như một thanh gươm treo trên đầu tôi. Không có tiền trả lãi. Những người đó đến cửa, làm sao đây? Trong ba lô có 500.000 tệ tiền mặt. Đó là khoản vay tôi mượn từ ngân hàng. Kiếp trước, dưới áp lực từng câu từng chữ của mẹ, tôi đã tình nguyện gánh chịu khoản nợ khổng lồ thay Chu Tiểu An. Khi người đòi nợ đến, ba mẹ tôi đột ngột bị chứng khó thở. Họ để tôi một mình đối mặt với mọi chuyện. Sau đó, 500.000 tệ tiền mặt của tôi đã biến mất. Tôi đã cầu cứu họ. Câu trả lời của họ khiến tôi cảm thấy lạnh lùng. Chúng tôi đã lớn tuổi rồi. Cần số tiền này để dưỡng lão. Cậu còn trẻ, có thể kiếm tiền. Cậu không thể nghĩ cách giải quyết sao? Anh trai cậu đã mất rồi. Cậu cũng muốn đẩy chúng tôi vào chỗ chết sao? Muốn tiền hay muốn chúng tôi? Cậu tự chọn đi. Thực ra từ đầu, ba mẹ tôi chỉ coi tôi như công cụ để vắt kiệt tiền. Chỉ vậy thôi. Đừng sợ họ đến tìm. Con còn ở đây mà. Con đã đặt vé máy bay. Hôm nay con đi. Anh trai cậu thì sao? Anh trai cậu chưa được chôn cất. Cậu định bỏ mặc anh ấy sao? Cậu là người sao? Dù sao họ cũng không thể làm gì với người đã mất đâu. Tối đa chỉ là kiểm tra xem có chết thật chưa. Con quá lắm thì họ đem ra xem kỹ hơn. Còn hơn là đánh người sống thành tàn tật, đúng không? Cậu thật tàn nhẫn. Dù hôm nay có chết đi, tôi cũng muốn chết cùng Tiểu An. Ai cũng đừng can thiệp vào tôi. Được rồi, tôi sẽ không phiền mọi người. Tình mẹ con thấm thiết. Thịnh Hoài à, không phải là gì nói cậu. Trước đây cậu không quan tâm đến anh trai, bây giờ lại không quan tâm đến ba mẹ. Cậu đúng là làm chuyện còn không ra gì mà. Ít nhất phải có lòng thương gia đình. Cậu thì sao, một đứa con không biết suy nghĩa. Hôm nay chúng ta ở đây. Cậu không thể rời đi. Hóa ra đây là cái mà ba mẹ tôi dàn dựng. Gọi hết những người họ hàng này đến. Mục đích là ngăn tôi trốn đi. Các chú, các thím, bác, cô, dì, mọi người thật là tốt với gia đình của con. Vậy cho con mượn 500.000 tệ được không? Dì lớn, 500.000 tệ không có sao. 20.000 tệ cũng được. Yên tâm, con nhất định sẽ trả lại. Ai cho tôi mượn, tôi sẽ không cần phải đi nữa. Vậy là sau khi nợ nần chồng chất, anh tôi đã nhảy lầu. Sau khi anh mất, chủ nợ đến và khiến ba mẹ tôi nhập viện. Bắt tôi phải thay em trai trả nợ. Tôi cố gắng làm việc để trả nợ. 10 năm sau, tôi cuối cùng trả hết nợ cờ bạc. Còn mua được xe, nhà để dưỡng lão cho ba mẹ. Thế mà tôi lại mắc ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Bệnh nặng không thể chữa.
Thế là em trai đã chết và sống lại. Cùng ba mẹ đã cướp đi toàn bộ tiền tiết kiệm nhiều năm của tôi và để tôi chết vì bệnh. Khi tôi tỉnh lại, tôi quay về ngày lễ tang của em trai. Các chú, các thím, bác, cô dì, mọi người thật tốt với gia đình chúng tôi. Vậy cho tôi mượn 500.000 tệ được không? Dì lớn, 500.000 tệ không có sao. 20.000 tệ cũng được. Yên tâm, con nhất định sẽ trả lại. Ai cho tôi mượn? Tôi sẽ không cần phải đi nữa. Cả gian phòng tang lễ bỗng lặng yên. Những người ngăn cản tôi dần dần lùi bước. Mẹ tôi nhìn chằm chằm vào những người họ hàng, mở miệng mà không nói được lời nào. Khi tôi vào phòng và giấu hết tiền đi, bố tôi vội vàng xông vào phòng, dùng dáng vẻ uy nghiêm thường thấy đứng ở cửa. Một kịch bản hấp dẫn như vậy, thích học xem tại nhà đúng không? Các bạn xem nhớ đăng ký và đừng quên thích video nhé. Ba tôi đứng cạnh ngay túi tiền và thốt lên, nợ nần phải trả, đó là lẽ đương nhiên. Gia đình họ Chu chúng tôi không phải kẻ hèn nhát. Kiếp trước là ai dẫn đầu giả bệnh, trốn vào viện, khiến tôi bị đám người đòi nợ quấy rầy. Tất cả giấy tờ bị tạm giữ, bị ép phải ngày qua ngày trả nợ. Tôi đã trở thành người tàn tật và bệnh nặng, chỉ vì đi làm mọi thứ kiếm tiền trả nợ. Tay tôi nhiều vết chai chỉ vì vác gạch, và vết chai trên lòng bàn tay ngày càng dày. Tôi ăn uống rất ít, có khi nhịn đói, uống nước từ vòi nước ngoài đường, sống dưới gầm cầu. Cuộc sống như vậy tôi đã trải qua 3 năm. Nhưng sau đó họ đã lấy đi hết tiền của tôi, đi du lịch vòng quanh thế giới với anh tôi. Chỉ khi tôi gần như chết vì bệnh tật họ mới chịu trở về. Nghĩ đến đây, tôi bỗng nhiên thay đổi quyết định, đặt vali xuống, thay đồ tang, đi theo ba tôi trở lại nhà tang lễ. Lạy ba lần trước linh cứu của Chu Thắng An. Ánh mắt tôi dừng lại trên chiếc quan tài băng. Qua kính, trên mặt Chu Thắng An là một lớp phấn dày. Sau khi cố tình nín thở, trông anh ta thực sự chẳng khác gì một người đã mất. Không ai sẽ kiểm tra kỹ xem anh ta có thực sự đã mất hay không. Thật đáng thương cho anh trai. Tôi đã nói rồi, cờ bạc sẽ khiến anh ấy nhận hậu quả. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ chăm sóc ba mẹ thật tốt. Cả chị dâu nữa, em sẽ chăm sóc chị. Em sẽ thay anh trai chăm sóc chị, đừng lo. Anh cứ yên tâm đi. Thà để người khác được lợi còn hơn để họ được lợi. Thật ra thì em đã thích chị ấy lâu rồi. Mong anh sẽ tán thành cho em. Chu Thắng Huệ, em là thật lòng đấy. Dù sao thì hai người chưa kết hôn, em có thể chấp nhận. Em nhất định sẽ chăm sóc chị thật tốt. Anh của em mới chết, sao em lại nói mấy chuyện này? À, nếu Chu Thắng An dùng tiền của em để nuôi bù, dùng nhà em để cầm cố trả nợ, thậm chí còn giả chết để trốn nợ, như thế chị vẫn giúp anh ấy sao? Liễu Như Yên, chị tin em không? Tin, cuối cùng anh ấy cũng mất rồi. Chúng ta có thể công khai ở bên nhau rồi. Không ngờ, Liễu Như Yên nhập vai nhanh vậy. Không ngờ các người lại nói chuyện như vậy ngay cạnh người mất sao? Chờ đợi khi anh tôi đã được thiêu, tôi sẽ đến nhà để cầu hôn. Anh yên tâm, tôi sẽ sống trong căn nhà của anh, sống tốt với vợ chưa cưới của anh, từ từ trả hết nợ của anh. Tôi đã cắn thật mạnh vào môi. Chu Thắng An hơi động đậy 2 lần. Trán của anh ta cũng vênh lên. Khi tôi còn muốn nói gì, mẹ tôi đã lớn tiếng cắt ngang. Được rồi, chuyện đến đó đủ rồi. Dù tôi chết ở đây, cũng không đồng ý các người ở bên nhau. Cút ra khỏi nhà tôi. Con trai tôi không cần loại đàn bà không biết xấu hổ như cô. Cả gia đình xô đẩy nhau. Lập tức mọi thứ hỗn loạn. Tôi nhân lúc hỗn loạn đẩy chiếc ba lô chứa 500.000 đưa cho Liễu Như Yên. Cô ấy hiểu được ánh mắt của tôi. Cầm tiền, cô ấy quay lưng rời đi không hề ngoảnh lại. Ngay lúc đó, cô em họ đột nhiên la lên, ba mẹ ơi. Mọi người xem kìa, mặt anh Thắng An thay đổi rồi. Quả thật có biến rồi. Cuối cùng đứng dậy là quát lên tôi còn sống.